Soja dọa con trai lớn, không chia cho cô ta một nửa tờ sách thì cô ta sẽ lấy búa dằn mặt anh. Ông bố chồng đi tới bảo Soja đừng làm bậy, còn chuyện tờ xét, ông sẽ tự xử lý. Nói xong, ông giật luôn cái búa khỏi tay Soja. Lashima thấy Soja vẫn đang cầm khoai con trai lớn đào về, thì lao tới giành lại. Con trai lớn cũng xông lên giành. Soja lại vung tay với con trai lớn. Ông bố chồng vội tách họ ra, rồi còn nói cho công bằng, từ nay đồ trong nhà phải chia đôi. Giờ bắt đầu chia từ số khoai con trai lớn đào về, không ai được ý kiến. Ý đồ của ông bố chồng quá rõ, ông đâu có thèm khoai. Ông nhắm vào tờ xét trong tay con trai lớn. Soja cũng hùa theo ý của ông bố chồng, đòi cả tờ xét cũng phải chia đôi. Lashima nói thẳng với Soja, nếu muốn chia đôi thật thì chia nhà trước rồi hẵng nói tiếp. Ông bố chồng lập tức phản đối, Soja cũng không đồng ý. Soja còn lại định cầm búa hù con trai lớn và Lashima. Cô ta nói, nhà là xây từ trước, không liên quan đến chuyện bây giờ. Con trai lớn đưa cho Soja 2 củ khoai, bảo cô ta cầm rồi đi cho nhanh. Ai ngờ Soja lại ném khoai đi, vẫn gào lên đòi một nửa. Ông bố chồng cũng nói, khoai nhiều thế con trai lớn ăn sao hết, phải chia đôi mới đúng. Ông bố chồng đúng là chẳng biết điều, thấy có lợi là nhảy vào đòi ngay. Lashima nhắc chuyện chia nhà thì họ lại không chịu. Soja kéo cái thùng từ kho ra rồi ném xuống đất. Ông bố chồng chỉ tay bắt con trai lớn đổ khoai vào đó. Con trai lớn đổ vào một ít. Soja với ông bố chồng lại chê ít quá. Lashima nói chỉ cho vậy thôi, cầm khoai rồi đi ngay đi. Con trai lớn cũng nói vậy là đủ rồi, bảo họ đi cho nhanh. Soja vẫn cứ đứng chỉ trỏ, bắt con trai lớn đổ thêm. Cô ta còn túm tóc con trai lớn, bắt anh đổ cho hết. Soja đúng là tham không đáy, cho một củ cũng là thừa, không thể để Soja muốn gì được nấy. Con trai lớn còn chưa kịp phản ứng, ông bố chồng đã kéo anh ra chỗ khác. Đúng là ông đang banh Soja ra mặt, sợ Soja bị thiệt. Soja vẫn tiếp tục ép con trai lớn cho thêm khoai. Con trai lớn bực nói, Soja rốt cuộc muốn bao nhiêu nữa, trong thùng đã đầy lắm rồi, nếu còn làm quá thì khỏi cho nữa. Ông bố chồng bốc khoai trong thùng lên xem, rồi nói toàn khoai bị dập nát, bắt con trai lớn đổi khoai đẹp hơn. Con trai lớn nói, khoai dập là do Soja làm rơi, xin ông bố chồng đừng gây khó nữa. Nhưng ông bố chồng vẫn cố đòi đổi, vì ông thấy khoai trong tay con trai lớn ngon hơn. Nhưng Soja vẫn được ông bố chồng giúp, giật lại một ít khoai từ tay con trai lớn rồi mang đi. Ông bố chồng còn nói với con trai lớn, đồ trong nhà cứ chia đôi là tốt nhất, đỡ phải cãi nhau. Con trai lớn nói, khoai chia được, nhưng những thứ khác thì không. Lần này chỉ là ngoại lệ, mong ông bố chồng đừng nhắc chuyện chia đôi nữa. Soja lại tiếp tục gây chuyện, cô ta hất rác từ xe đẩy xuống đất, bắt con trai lớn dọn. Con trai lớn quát bảo cô ta biến đi. Lúc đó Soja mới cầm khoai về bếp. Sau đó con trai lớn bắt đầu dọn đồ. Anh nói, Soja ngày nào cũng làm sân bừa bộn, rồi lại bắt anh dọn. Anh phải mau tìm đất xây nhà, có vậy mới tránh xa Soja được. Ông bố chồng thấy bà mẹ chồng còn ngồi xổm dưới đất, thì bảo bà vào phòng khách ngay. Ông có chuyện muốn nói với con trai lớn. Bà mẹ chồng không chịu đi, bà muốn nghe xem ông nói gì. Con trai lớn bảo bà về kho nghỉ đi. Ngồi đó cũng nghe được ông bố chồng nói gì. Ông bố chồng nói với con trai lớn, nếu con trai lớn bảo Lashima chăm ông như người chăm sóc, thì ông sẽ chỉ cho chỗ có đất. Ông còn nói mình quen chủ đất. Con trai lớn hỏi ông, trước đó ông cứ ép Soja làm người chăm sóc ông, giờ lại muốn đổi sang Lashima. Anh không đồng ý. Ông bố chồng vẫn nói, chỉ cần Lashima chăm ông là được. Ông bố chồng cứ bám chuyện bắt Lashima làm người chăm sóc, nhưng con trai lớn thật tự đi tìm đất, cũng không muốn nhờ ông bố chồng. Ông bố chồng còn nói vọng vào kho với Lashima, trong làng có một mảnh đất rất tốt, nếu ông đứng ra thì sẽ bớt rắc rối nhiều. Con trai lớn bảo Lashima đừng nghe ông nói linh tinh, nếu làng có đất, anh không thể nào không biết. Rồi anh bảo Lashima ra dọn sân. Ông bố chồng thấy họ không tin mình, thì nói tiếp, nếu không mau tìm đất xây nhà, thì ngày nào cũng bị Soja quấy phá. Chẳng lẽ không thấy phiền sao? Dù sao ông cũng nói hết ý rồi. Ông làm vậy cũng là muốn họ sớm dọn đi. Bảo con trai lớn và Lashima suy nghĩ kỹ, nếu không quyết nhanh, mảnh đất sẽ mất. Nói xong ông đi nghỉ, dặn con trai lớn nghĩ xong thì tìm ông. Con trai lớn bước vào phòng khách, Soja thấy anh thì đuổi ra ngoài. Anh nói anh không vào tìm cô ta. Ông bố chồng hỏi, có phải anh đã nghĩ thông rồi không? Muốn để Lashima chăm ông, nên mới vào tìm ông. Con trai lớn nói, anh không nhờ ai cả, vì trong kho lại mất chăn rồi. Chắc chắn là Soja lấy đi. Anh vào để lấy chăn, Soja không cho lấy.
Con trai lớn quay sang nói chuyện với ông bố chồng. Anh nói, ông đã đồng ý cho họ ở kho rồi thì không thể cắt chăn của họ được. Ông bố chồng bảo anh vào phòng ngủ tìm, nếu chăn ở đó thì cứ lấy mang đi. Con trai lớn vào phòng ngủ xem thử, quả nhiên thấy chăn và cả gối dựa. Anh bèn mang hết ra ngoài. Soja quay sang hỏi ông bố chồng, sao lại cho con trai lớn mang chăn đi? Ông bố chồng nói, giờ con trai lớn có tờ sách rồi, không đưa chăn họ thật sự sẽ dọn đi, rồi dặn Soja đừng lấy chăn của họ nữa. Con trai lớn về tới kho, anh nói sống trong kho đúng là rất ngột ngạt, giờ họ đã có tờ xét rồi. Con trai lớn muốn sớm xây nhà cho xong, nhưng anh không biết tìm đất ở đâu. Lasima bảo con trai lớn đi hỏi ông bố chồng. Con trai lớn nói, nãy ông bố chồng còn hỏi tôi có nghĩ thông chưa, muốn để cô làm người chăm sóc ông không? Tôi từ chối rồi. Lasima bảo con trai lớn cứ tạm đồng ý cho qua, xem ông bố chồng có thật sự biết chỗ nào có đất không. Nếu tìm được mảnh đất đó thì họ sẽ tự liên hệ với chủ đất, đợi xây xong nhà rồi dọn đi thì chẳng cần quan tâm ông bố chồng nữa. Con trai lớn thấy Lasima nói cũng hợp lý nên anh đi vào phòng khách tìm ông bố chồng. Vừa vào tới nơi, con trai lớn nói với ông bố chồng, anh đã nghĩ kỹ rồi, mời ông ngồi xuống bàn chuyện đất đai. Ông bố chồng hỏi, vậy con trai lớn định để Lasima chăm ông thật à? Con trai lớn nói chưa thấy đất thì anh chưa thể đồng ý, phải nhìn đất trước đã. Ông bố chồng nói, nhà hàng xóm có 2 mảnh đất, người ta cũng đang xây nhà, nhưng mới xây được nửa chừng thì hết vật liệu, nên muốn đổi mảnh còn lại lấy vật liệu xây dựng. Con trai lớn nói, anh không muốn mua đất gần đây, anh muốn tìm chỗ khác trong làng, để bớt va chạm với Soja. Ông bố chồng bảo trong làng chỉ có mảnh này thôi, nếu con trai lớn không chốt nhanh thì sẽ mất luôn. Con trai lớn nói ở gần quá, sẽ phát sinh nhiều chuyện phiền, anh muốn suy nghĩ thêm. Con trai lớn quyết định để ông bố chồng dẫn đi xem đất, giá hợp lý thì mới tính tiếp. Ông bố chồng dẫn con trai lớn sang nhà hàng xóm, chỉ cho anh nhìn căn nhà xây dở, rồi nói, chủ đất vì thiếu vật liệu xây dựng nên mới muốn nhượng lại đất để mua vật liệu xây tiếp, người ta còn đang rất gấp. Ông bố chồng nói, mình quen họ lâu năm, nếu ông đứng ra nói rút thì sẽ rẻ hơn. Rồi ông bố chồng dẫn con trai lớn tới đúng chỗ mảnh đất đang giao. Ông nói, mảnh này diện tích gần bằng nhà mình, con trai lớn xây nhà ở đây là đủ cho cả gia đình ở, xung quanh cũng toàn hàng xóm lâu năm, xây nhà sẽ không ai gây khó dễ. Con trai lớn nói với ông bố chồng, mảnh này đúng là ổn, hàng xóm cũng đều tốt bụng, sẽ không làm khó họ, nhưng anh thấy ở đây quá gần nhà ông bố chồng, Soja chắc chắn sẽ qua quấy rối. Ông bố chồng nói, Soja gây được chuyện gì, chỉ cần khóa cổng lại, Soja cũng không vào được, hơn nữa đất ở đây rẻ, con trai lớn tiết kiệm được chi phí, xây nhà còn chắc chắn hơn. Con trai lớn nói, anh phải bàn với Lasima rồi mới quyết được, trước tiên anh muốn đo lại diện tích, rồi con trai lớn đi qua đi lại trên mảnh đất để ước lượng kích thước. Đo xong rồi, con trai lớn mời ông bố chồng về kho uống trà, nhờ ông gọi điện cho nhà hàng xóm hỏi giá mảnh đất đó. Ông bố chồng hỏi con trai lớn tính mua rồi à? Con trai lớn nói, phải xem giá đã rồi quyết. Ông bố chồng thấy khoai nướng trên bếp thì nói, giờ con trai lớn có tờ sách rồi, sao còn ăn khoai nướng nữa, không cải thiện bữa ăn chút sao, cho ông hưởng ké với. Con trai lớn nói với ông bố chồng, giờ chưa phải lúc ăn mừng, xây xong nhà rồi hãy tính chuyện ăn uống. Ông bố chồng hỏi, rốt cuộc họ có bao nhiêu tiền, bảo con trai lớn đưa ra cho ông xem, để ông tính có đủ ngân sách không. Con trai lớn bảo Lasima đi lấy tờ xét cho ông xem, để ông tính giúp. Lasima tới chỗ cất xét tìm, nhưng tìm mãi vẫn không thấy. Cô nói với con trai lớn, tờ xét mất rồi. Con trai lớn hoảng hốt chạy tới tìm cùng. Tờ xét của con trai lớn biến mất thật rồi, chính Lasima là người cất. Cô bỏ nó vào một cái hũ làm sữa chua. Con trai lớn lục khắp nơi vẫn không ra. Anh hỏi Lasima có nhớ nhầm chỗ không. Lasima nói, cô chắc chắn không nhầm, tờ xét đúng là để trong cái hũ, sao tự nhiên lại biến mất được chứ. Con trai lớn bảo Lasima đừng hoảng, mang cái hũ xuống tìm lại lần nữa. Lasima đưa cái hũ cho con trai lớn. Con trai lớn nhờ ông bố chồng tìm giúp. Ông bố chồng cũng lục một hồi vẫn không có. Lúc này con trai lớn bắt đầu sốt ruột. Anh hỏi Lasima, lúc cất tờ xét cô có thấy ai khả nghi không? Lasima nói, khi cô cất xét, cô thấy Soja đi qua đi lại ngoài sân. Con trai lớn nghe xong nói hỏng rồi, chắc chắn Soja đã lấy tờ xét. Anh bảo Lasima đi hỏi Soja trả lại. Lasima nói, Soja sẽ không bao giờ nhận đâu, tại con trai lớn cứ mang tờ xét ra nói qua, nói lại, nên Soja mới nhắm vào. Con trai lớn nói, anh đâu có khoe khoang, anh chỉ đưa cho Soja xem thôi, để cô ta biết họ sắp có nhà để ở.
Lassima nói, chính vì con trai lớn để Soja biết chuyện tờ xét nên mới ra nông nỗi này, thành ra mới khổ như bây giờ. Con trai lớn bảo Lassima đừng nói nữa, mau đi tìm Soja đòi lại, vì tờ xét mất lúc cô đang giữ thì cô phải tìm về. Câu này của con trai lớn nghe hơi nặng lời. Ông bố chồng nghe chuyện mất tờ xét lại bình thản lạ thường, như thể ông đã đoán trước chuyện này. Ông cũng chẳng hỏi gì thêm, chỉ đứng dậy rồi đi. Con trai lớn vẫn ép Lassima đi đòi Soja. Ông bố chồng nói sẽ giúp họ hỏi Soja. Con trai lớn bảo Lassima đi cùng ông, hôm nay nhất định phải tìm lại tờ xét. Ông bố chồng gọi Soja từ phòng khách ra, hỏi về chuyện tờ xét. Soja nói cô ta không biết. Lassima nói chắc chắn là Soja lấy. Ông bố chồng lại banh Soja, bảo cô ta không nói dối, bảo Lassima đừng vu oan. Lassima nói thẳng với Soja, đừng nghĩ có ông bố chồng che chở là muốn làm gì cũng được, mau đem tờ xét ra đây. Ông bố chồng nói nếu Soja có lấy thì trả ra, còn nếu không lấy thì là họ đang vu oan. Tờ xét của con trai lớn bị mất, anh nghi là Soja làm, vì lúc Lassima cất tờ xét, Soja cứ đi qua đi lại ngoài sân. Sáng nay, Soja còn tranh thủ lúc kho không có ai vào lấy mất cái chăn, bằng từng đó dấu hiệu rõ ràng mà Soja vẫn khăng khăng nói mình không lấy. Con trai lớn tức lắm, vì tờ xét là hy vọng của anh, giờ xét biến mất rồi. Con trai lớn nóng ruột ép Soja trả lại, bảo cô ta đưa xét ra. Ông bố chồng lại nhúng tay vào, ông nói Soja không thể lấy tờ xét của họ, bảo đừng vu oan cho Soja. Lassima đề nghị sang phòng Soja tìm thử, nhưng Soja không chịu, cô ta còn đòi ông bố chồng đứng ra phân xử. Ông bố chồng bắt con trai lớn và Lassima đưa bằng chứng. Con trai lớn nói hôm nay Soja vào kho lấy chăn, chắc lúc đó cô ta tiện tay lấy luôn tờ xét, mang đi mất. Nhưng Soja vẫn không chịu nhận. Con trai lớn chắp tay, van xin Soja trả lại tờ xét. Soja tát anh một cái. Con trai lớn đúng là quá yếu thế, sao lại đi cầu xin Soja chứ? Càng nhún nhường, Soja càng được đà lấn tới. Ông bố chồng cũng chẳng giải quyết được gì, chỉ biết banh Soja thôi. Cãi qua lại một lúc, Soja vẫn nhất quyết không đưa tờ xét ra. Con trai lớn lại quay sang nhờ ông bố chồng, bảo ông nói chuyện đàng hoàng với Soja, khuyên cô ta trả lại tờ xét. Ông bố chồng nói Soja có lấy đâu thì lấy gì mà trả. Rõ là ông bố chồng không muốn can dự chuyện tờ xét nữa, ông chỉ muốn bảo vệ Soja khỏi bị xử lý. Thấy Soja sắp chịu thiệt, ông lại chen vào, đẩy con trai lớn và Lassima ra. Con trai lớn bảo Lassima về kho tìm lại thêm lần nữa. Soja lại hứng lên, nói tờ xét của con trai lớn chắc là đồ giả nên họ mới đổ tội cho cô ta. Cô ta còn đòi con trai lớn nói mật mã của tờ xét, không nói được thì chứng tỏ tờ xét là giả. Nghe Soja nói vậy, con trai lớn và Lassima mới giật mình, rõ ràng tờ xét chắc chắn là Soja lấy. Ông bố chồng kéo Soja hỏi có phải con lấy tờ xét không, nhưng Soja vẫn nói không. Ông bố chồng lại quay sang bảo con trai lớn và Lassima đừng gây chuyện với Soja nữa, cô ta không lấy tờ xét đâu. Con trai lớn nói nếu Soja không lấy thì sao lại hỏi mật mã làm gì. Ông bố chồng cũng có vẻ hiểu ra nên ông lại hỏi Soja. Soja nói mình hỏi mật mã chỉ để thử xem con trai lớn có nói được không thôi, không có mật mã thì chắc chắn là giả. Con trai lớn bảo Soja đừng chối nữa, chính cô ta lấy tờ xét, bảo mau trả lại. Đúng lúc đang cãi nhau, ông bố chồng giả vờ khó chịu rồi ngồi phịch xuống đất. Ông bố chồng bảo đừng cãi nữa, ông thấy không ổn, bảo Soja dìu ông vào phòng khách nghỉ. Soja thấy chuyện sắp bị lộ rồi. Đúng lúc này ông bố chồng lại đổ bệnh, bảo Soja dìu vào phòng khách nghỉ. Ông bố chồng còn nói với Soja ông chỉ giúp được đến đây thôi, nếu đúng là con lấy tờ xét thì tự lo mà xử lý. Ông bố chồng vào nhà, ba mẹ chồng thấy vậy liền hỏi có chuyện gì thế. Ông bố chồng nói không sao, nghỉ một lát là ổn. Soja sắp xếp cho ông bố chồng xong liền vội vàng chạy về phòng. Nhiếp ảnh gia cũng lén đi theo. Anh ta thấy Soja lấy tờ xét ra rồi giấu vào người, vì sợ con trai lớn vào phòng tìm. Mọi hành động của Soja đều bị nhiếp ảnh gia thấy hết. Soja cảnh cáo anh ta đừng nói lung tung. Nhiếp ảnh gia nói tờ xét là hy vọng của con trai lớn, nếu Soja không trả lại cho con trai lớn, anh ta sẽ đi tìm anh chàng giúp làm ăn. Soja lập tức hoảng, cô ta nói mình chỉ hù thôi chứ không có ý hại con trai lớn và Lassima, giờ cô ta sẽ trả lại ngay. Ông bố chồng ngồi đó giả vờ không nghe thấy gì. Đúng là thiên vị Soja quá mức. Soja chạy sang kho tìm con trai lớn, nói lúc dọn sân thì nhặt được tờ xét, rồi hỏi con trai lớn có cần không. Con trai lớn bảo đưa ra đây. Soja nói đưa thì được, nhưng con trai lớn phải sửa lại phòng ngủ cho cô ta. Con trai lớn nói đừng có mơ, tờ xét chỉ đủ để xây nhà thôi, lấy đi sửa phòng thì còn gì mà xây. Soja nói không sửa phòng thì khỏi nhận tờ xét. Con trai lớn nói thẳng
tờ séc là cô trộm từ kho, nếu không đưa ra, anh sẽ nhờ người tới xử lý. Soja sợ chuyện bị làm lớn, nên rút tờ séc ra ném xuống đất, còn nói con trai lớn phải cảm ơn cô ta. Con trai lớn không thèm nghe, bảo từ giờ không được vào kho nữa. Soja mắng con trai lớn không biết điều, rồi lại chạy đi mách ông bố chồng. Soja nói, con trai lớn vô ơn, cô ta trả tờ séc rồi mà vẫn bị bắt nạt. Soja còn nói với ông bố chồng, mình đã đưa tờ séc rồi, mà con trai lớn vẫn làm khó cô ta. Con trai lớn bảo Soja im đi, rồi cầm tờ séc đưa cho ông bố chồng xem, nói rõ chính Soja lấy mất, muốn ông phân xử. Con trai lớn đúng là ngây thơ, ông bố chồng vốn đã biết Soja lấy tờ séc, nhưng vẫn luôn bao che, mà anh lại không nhận ra, bảo sao con trai lớn cứ cố bám ở lại nhà này, thật sự quá nhẹ dạ. Dạo này Soja chăm ông bố chồng khá kỹ, thảo nào ông bố chồng banh cô ta như vậy. Sáng nay, Soja mang bánh nướng đến cho ông bố chồng, còn cố tình chiên vài quả trứng cho ông ăn. Ông bố chồng nói, lâu rồi mới được ăn trứng. Ông hỏi trứng mua ở đâu. Soja đáp, trứng là cô ta mua riêng để ông bồi bổ, cũng coi như cảm ơn. Hôm qua, ông bố chồng đã đứng ra bảo vệ cô ta, chứ không thì con trai lớn và Lasima chắc chắn không chịu yên. Ông bố chồng nói, Soja có lấy tờ séc cũng chẳng làm gì được, vì cô ta không biết cách dùng, chi bằng nghĩ cách để con trai lớn rút tiền ra thì hơn, rồi chia cho bọn con một ít để đỡ chi tiêu, cải thiện bữa ăn và sinh hoạt hàng ngày. Soja nói, giờ nhà này đã ăn riêng rồi, trong nhà chỉ còn ít khoai và bánh nướng thôi. Mấy khoản chi tiêu gần đây đều do cô ta lo, bảo ông bố chồng đi mà đòi bên họ. Ông bố chồng nói, ông sẽ tìm cách để Lasima chăm ông, rồi để con trai lớn lo luôn chi phí cho họ. Bên này, con trai lớn và Lasima cũng đang chuẩn bị bữa sáng. Họ ăn cà chua, con trai lớn sơ chế cà chua xong, rồi cho lên bếp đảo qua. Đúng lúc này Soja đi tới, tiện tay còn cầm theo cây chổi. Cô ta thấy con trai lớn đang ăn cà chua, liền muốn gây chuyện. Con trai lớn nói, nhà đã ăn riêng rồi, Soja muốn ăn cà chua thì tự đi mua. Lasima bảo Soja đi, đừng lại gần kho. Soja nói, cô ta tới tìm con trai lớn, bảo con trai lớn ra phòng khách. Ông bố chồng có chuyện muốn nói. Con trai lớn nói, anh đang nấu ăn không rảnh, bảo Soja nhắn ông bố chồng, ăn xong anh sẽ sang. Soja nói, ông bố chồng không đợi được, vì ông đang không khỏe, bảo con trai lớn đưa ông đi khám. Con trai lớn nói, dù ông có không khỏe thật, thì cũng do Soja làm ông bực, bảo cô ta tự đưa ông đi. Soja nói, ông bố chồng là bố của con trai lớn, giờ ông khó chịu thì con trai lớn phải lo. Con trai lớn nói, hôm qua ông chỉ giả vờ thôi, nên Soja mới thoát được rắc rối, hôm nay chắc lại đóng kịch nữa. Lasima bảo Soja đi, đừng phá bữa sáng của họ. Cãi qua cãi lại là lại căng thẳng, rằng co một hồi, Soja lại nói với con trai lớn, ông bố chồng thật sự không ổn, nếu con trai lớn không đưa ông đi khám, sau này anh sẽ hối hận. Con trai lớn đành bỏ việc đang làm, đi vào phòng khách gặp ông bố chồng. Anh hỏi ông bị sao, ông bố chồng nói, ông không khỏe, bảo con trai lớn đưa ông đi kiểm tra. Ông bố chồng nói, mình không khỏe, muốn con trai lớn đưa đi xem. Con trai lớn sờ trán ông, nói bệnh cũ của ông lại tái phát rồi, chắc huyết áp lại cao thôi, uống thuốc là ổn. Nói xong anh định đi ra, nhưng Soja chặn lại, đòi anh đưa tiền, để cô ta đưa ông đi trị bệnh. Con trai lớn nói, nhà có sẵn thuốc của ông bố chồng, bảo Soja lấy cho ông uống, rồi nhắc cô ta đừng làm ông bực nữa. Soja mắng con trai lớn bất hiếu, ông bố chồng không khỏe mà anh cũng không lo. Con trai lớn nói, ông bố chồng đâu có bệnh nặng gì, vả lại Soja là người chăm ông, thì cô ta phải lo cho ông, bảo cô ta mau đi lấy thuốc. Nói xong con trai lớn đi luôn. Soja hỏi ông bố chồng, sao ông không bắt con trai lớn đưa tiền, để con đưa ông đi khám. Ông bố chồng nói không sao, chỉ là huyết áp hơi cao, bảo Soja lấy thuốc cho ông uống. Soja đưa hộp thuốc cho ông bố chồng, rồi lấy nước cho ông uống thuốc. Từ khi con trai lớn có tờ séc, ông bố chồng và Soja cứ tìm cách lợi dụng. May là lần này con trai lớn tỉnh táo hơn, không bị mắc bẫy. Lasima bưng đồ ăn ra cho con trai lớn. Con trai lớn nói với cô, tiền trong tờ séc không nhiều, anh muốn tiết kiệm mà dùng. Ăn xong, anh muốn ông bố chồng gọi điện cho hàng xóm, hẹn gặp trực tiếp, hỏi giá mảnh đất, nếu hợp lý thì mua luôn, rồi đem tiền còn lại đi xây nhà. Như vậy ở cũng thoải mái. Lasima nói, mình ở gần ông bố chồng thế có ổn không? Anh không sợ Soja phá sao? Cô ta có thể không cho mình xây nhà. Con trai lớn nói, anh cũng nghĩ tới rồi, nhưng cứ hỏi giá trước đã. Ăn xong, con trai lớn ra cửa phòng khách tìm ông bố chồng, nhưng không thấy đâu. Anh gọi mấy tiếng, ông bố chồng trả lời ở bên cạnh, hỏi con trai lớn gọi làm gì. Con trai lớn hỏi, ông đỡ chưa? Ông bố chồng nói, giờ khỏe hơn rồi. Ông còn nói, ông mệt là do Soja chăm không tốt,
Ông không muốn để Soja chăm nữa, ông muốn La Sima chăm, ông lại định giở trò. Con trai lớn hỏi ông đã ổn chưa, vì anh có chuyện muốn nói. Anh đã bàn với La Sima rồi, muốn ông gọi chủ đất, hẹn gặp hỏi giá trực tiếp, nếu hợp thì họ sẽ mua. Ông bố chồng nói ông khỏe rồi. Ông còn nói, ông mệt là vì Soja gây ra, vì cô ta không đưa thuốc đúng giờ. Nếu cứ để Soja chăm, thì sức khỏe ông sẽ xuống nhanh. Ông không muốn Soja làm người chăm nữa. Ông thấy La Sima hợp hơn, muốn sau này La Sima chăm ông. Con trai lớn nói chuyện Soja chăm ông là chính ông đồng ý, cũng là ông yêu cầu. Giờ sao lại đổi ý nữa? Nếu ông thấy Soja không đưa thuốc đúng giờ, thì ông nhắc cô ta là được, không cần đổi người chăm. Với lại giờ họ tách riêng rồi, Soja còn không cho La Sima vào phòng khách, thì chăm sao được. Bảo ông bố chồng đừng nghĩ đổi người chăm nữa, gọi điện hỏi đất trước đi. Ông bố chồng nói, ông vẫn muốn La Sima làm người chăm ông. Ông đã nói vậy rồi, bảo con trai lớn tự tính. Con trai lớn thúc ông gọi đi, nói anh sẽ cân nhắc. Ông bố chồng lấy điện thoại gọi, hỏi chủ đất đang ở đâu, sao mấy hôm nay không thấy mặt. Chủ đất nói, anh ta đang lo vì thiếu vật liệu xây nhà, nên mới tìm người mua để sang đất. Ông bố chồng nói, ông đã tìm được người mua rồi, bảo chủ đất về nhanh, để bàn giá luôn. Nếu hợp lý thì con trai lớn sẽ mua. Đúng lúc ông bố chồng đang gọi, Soja bước ra, cô ta lập tức ngăn lại, hỏi ông bố chồng có giao kèo gì với con trai lớn chưa, là phải lấy nửa tờ séc đưa cho cô ta, vì mấy ngày nay cô ta bỏ tiền mua đồ chăm ông bố chồng, nên nửa tờ séc coi như bồi thường cho cô ta. Soja đúng là nghĩ linh tinh, chuyện gì cũng dám tính. Xem ra cô ta chưa bàn thống nhất với ông bố chồng. Ông bố chồng chỉ muốn dùng chuyện đất đai để ép La Sima chăm ông, còn Soja thì muốn lợi dụng chuyện này để lấy luôn nửa tờ séc. Soja bắt ông bố chồng cúp máy ngay. Nếu con trai lớn không đưa cho cô ta nửa tờ séc thì không cho ông gọi cho chủ đất nữa. Ông bố chồng nói, ông gọi rồi, chủ đất sắp quay về ngay, bảo Soja đừng làm ầm lên nữa. Yêu cầu của cô ta quá đáng thật, muốn làm theo yêu cầu của cô ta. Con trai lớn bảo Soja tránh ra, anh sẽ không đồng ý bất cứ yêu cầu nào của cô ta. Rồi anh nói với ông bố chồng, bảo ông đừng bảo vệ Soja nữa, hai cha con mà, sao ông lại giúp Soja làm khó con chứ? Ông bố chồng nói, yêu cầu của ông không cao, chỉ là sau này muốn La Sima lo sinh hoạt cho ông. Soja nghe ông bố chồng đã ra điều kiện, lại tiếp tục đòi nửa tờ séc. Con trai lớn nói, anh sẽ không cho cô ta gì hết. Soja nói, anh không đồng ý thì cô ta sẽ phá, không cho con trai lớn mua được đất. Con trai lớn đẩy cô ta ra. Ông bố chồng đi tới nói với Soja, nếu còn đưa ra yêu cầu kiểu đó nữa thì ông cũng mặc kệ cô ta. Con trai lớn bảo ông bố chồng đừng can thiệp nữa. Soja đúng là khó nói chuyện. Anh bảo ông vào phòng khách nghỉ đi, đợi chủ đất quay lại, anh sẽ cùng ông bàn giá đất. Soja nói, cô ta sẽ làm thật, lúc họ bàn giá, cô ta sẽ phá cho xem, khiến con trai lớn không giao dịch được. Con trai lớn nói, ai cũng là hàng xóm, anh không tin cô ta dám làm ầm giữa đám đông, không sợ mất mặt à? Soja nói, cô ta chẳng sợ gì hết, không tin thì cứ thử xem ai mới là người mất mặt. Soja cứ thích gây chuyện, gặp kiểu người này thì nói lý cũng vô ích, chỉ càng làm tình hình căng hơn. Soja bị con trai lớn đẩy ngã. Con trai lớn bảo cô ta tự nghĩ lại, đừng làm chuyện dại nữa. Ông bố chồng bảo thôi đi, ông sẽ nói chuyện với Soja, rồi bảo Soja về phòng chăm cặp song sinh. Soja nói, ai khuyên cũng vô ích, mục tiêu của cô ta là nửa tờ séc, không như ông bố chồng, chỉ chăm bắt La Sima chăm mình. Con trai lớn nói, cô ta nói vậy mà không thấy ngại sao, bảo cô ta cầm cái chậu dưới đất vào bếp đi, không thì lại rắc rối tiếp. Soja vẫn tiếp tục la lối, không cho ông bố chồng đi gặp chủ đất, không thể để con trai lớn mua đất dễ dàng vậy được, nhất định phải bắt anh trả giá. Con trai lớn nói với La Sima, anh còn chưa mua đất xây nhà, mà Soja đã phá rồi. Tí nữa gặp chủ đất, anh sẽ hỏi giá. Nếu giá không rẻ thật, thì anh sẽ bỏ mảnh đất đó. Dù trong làng không còn, anh cũng sang làng khác tìm. Anh không muốn ngày nào cũng bị Soja làm phiền. La Sima nói, Soja chẳng phải nhắm vào tờ séc của anh. Nếu không phải anh nói ra, thì cô ta đâu biết. Con trai lớn nói, lúc nhận được tờ séc anh vui quá, nên lỡ miệng nói cho cô ta biết. Giờ mọi chuyện đã vậy rồi, may là tờ séc còn cần mật mã, chứ không có mật mã, chắc cô ta lấy mất từ lâu rồi. Từ nay anh phải cẩn thận hơn, có chuyện gì cũng hạn chế để Soja biết. Giờ cũng gần tới lúc rồi, chủ đất chắc cũng về tới. Anh sẽ vào phòng khách gọi ông bố chồng, cùng đi bàn giá. Nói xong, anh và La Sima cùng vào phòng khách tìm ông bố chồng. Soja thấy họ vào, liền lải nhải bắt họ đi ra, không cho vào phòng khách. Con trai lớn nói,
họ tới tìm ông bố chồng. La Sima bảo Soja im đi, cô có phải chủ nhà đâu. Rồi cô vào bếp lấy đồ. Con trai lớn nói, anh và ông bố chồng là cha con, muốn gặp lúc nào cũng được, không cần Soja cho phép. Ông bố chồng hỏi con trai lớn có chuyện gì. Con trai lớn nói, mảnh đất của hàng xóm rốt cuộc giá bao nhiêu? Nếu giá ngang với quanh đây thì anh sẽ không mua nữa. Ông bố chồng nói, hàng xóm đang cần bán gấp để mua vật liệu, giá chắc chắn rẻ. Bảo con trai lớn cứ yên tâm, chỉ cần ông ra mặt thì giá còn rẻ hơn nữa. Soja nói với ông bố chồng, nếu đất đã rẻ như vậy thì bảo con trai lớn đưa phần chênh lệch cho ông bố chồng, coi như tiền công. Nếu con trai lớn không đưa tiền công trước thì cô ta không cho ông đi gặp hàng xóm, còn bảo con trai lớn đi tìm người khác để họ hết tiền xây nhà, rồi phải dựng lều ở tạm trên đất. Soja đúng là xấu tính từ trong ra ngoài, chuyện gì tệ cô ta cũng nghĩ ra được. Con trai lớn hỏi Soja, cô làm vậy thì được lợi gì? Soja nói, cô ta chỉ muốn trả đũa, không cho con trai lớn sống yên ổn. La Sima cũng lo chuyện giá đất. Cô nói với ông bố chồng, nếu không phải ông nói đất rẻ thì họ cũng không muốn ở quá gần. Ông bố chồng bảo cứ yên tâm, giá đất chắc chắn sẽ làm họ hài lòng. Con trai lớn nói, thời gian cũng gần tới rồi, hàng xóm chắc đã về, anh sẽ qua xem trước. Rồi chỉ vào Soja nói, bảo cô ta không được quậy nữa, đừng để hàng xóm cười cho. Con trai lớn đi ra. Soja lại nói với ông bố chồng, nếu chưa nhận được tiền công thì ông không được gặp hàng xóm, cũng không được bàn giá, kẻo con trai lớn mua được rẻ rồi không chia cho ông đồng nào. Ông bố chồng bảo Soja im đi, ông đi tìm hàng xóm đây. Nói xong ông rời đi. Con trai lớn gặp ông bố chồng thì nói, hàng xóm về rồi, con định vào gọi ông. Ông bố chồng nói, hàng xóm về là tốt, ông sẽ qua gặp ngay. Con trai lớn nói, anh đã đo diện tích xong rồi, nhưng vẫn lo chuyện giá. Nếu hàng xóm hét giá cao thì anh không cần ông trả giá nữa, anh sẽ đi tìm chỗ khác. La Sima cũng đồng ý. Cô nói, nếu cao quá thì quay về ngay. Ông bố chồng nói, ông biết chừng mực. Nói xong ông chuẩn bị đi. Soja lại chạy theo. Cô ta nói với ông bố chồng, phải bắt con trai lớn đồng ý chia lợi trước, rồi ông mới được đi gặp hàng xóm. Soja lại bắt đầu phá nữa rồi, để ngăn ông bố chồng ra ngoài. Cô ta còn định đi đóng cửa, con trai lớn và La Sima kéo cô ta ra. La Sima hỏi cô ta chưa đủ chưa, dựa vào đâu mà đòi lợi. Ông bố chồng bảo Soja thôi đi, đợi xong việc rồi tính. Soja nói xong việc rồi, con trai lớn có chịu chia cho ông không? Con trai lớn hỏi Soja có biết nói lý không? Ông bố chồng còn chưa đòi gì mà cô cứ bám lấy chuyện lợi lộc, rõ ràng là cố tình phá thôi. Soja nói, cô ta đâu có phá gì, cô ta chỉ đòi công bằng cho ông bố chồng thôi. Tại sao ông bố chồng phải giúp con trai lớn chứ? Con trai lớn tức quá, giữ chặt cổ áo Soja. La Sima cũng kéo cô ta ra xa. Soja vẫn không chịu dừng lại, cô ta còn chạy đi đóng cửa cổng, nhất quyết không cho ông bố chồng ra gặp hàng xóm bàn chuyện đất. Con trai lớn bảo ông bố chồng quản Soja lại. Con trai lớn và ông bố chồng tìm đến nhà hàng xóm để trao đổi chuyện đất. Gặp nhau xong thì chào hỏi. Ông bố chồng nói với hàng xóm, con trai ông là con trai lớn, đang muốn mua mảnh đất đó, mong hàng xóm bán rẻ một chút. Hàng xóm hỏi ông bố chồng, con ông không phải tên Abu sao? Trước đây còn qua đây phụ xây nhà mà. Ông bố chồng nói, ông có 2 người con, anh ấy đi làm xa hơn chục năm rồi, mới về nhà gần đây thôi, nên hàng xóm chưa gặp. Con trai lớn nói, anh cần đất để xây nhà. Nghe ông bố chồng nói ở đây có đất muốn bán, nên anh tới hỏi giá. Hàng xóm chỉ vào mảnh đất nói, mảnh này bằng đúng mảnh ông ấy đang xây nhà, kích thước y như nhau. NU không vì cần tiền gấp, ông ấy cũng không muốn bán. Hàng xóm bảo con trai lớn xem kỹ, rồi hỏi thấy sao. Con trai lớn nói, anh đã xem rồi, vị trí và diện tích đều ổn. Hàng xóm nói vị trí ở đây rất tiện, NMPHT là ra tới đường lớn, đi lại thuận lợi, xung quanh cũng đã có nhiều nhà rồi, toàn là hàng xóm quen lâu năm, lúc xây nhà cũng ít ai gây khó dễ. Hàng xóm nói, nếu con trai lớn thấy ổn thì viết giấy tay, ký tên là xong, vì quen biết tin nhau, còn tiết kiệm phí công chứng, khỏi phải đi làm thủ tục. Con trai lớn nói, đất đúng là tốt, nhưng anh vẫn chưa biết giá bao nhiêu, nên chưa quyết được có mua hay không, muốn hàng xóm nói rõ giá luôn. Hàng xóm nói ông ấy đang cần tiền gấp, nếu con trai lớn thật lòng muốn mua thì ông ấy bán bằng nửa giá thị trường, nhưng ông ấy có một điều kiện, nếu con trai lớn quyết mua thì trong vòng 1 tuần phải đưa tiền. Con trai lớn nói với hàng xóm, anh cần về bàn với vợ trước, rồi sẽ trả lời sớm. Hàng xóm nói với con trai lớn, NU không vì đang cần tiền, ông ấy cũng không bán rẻ vậy đâu, muốn hỏi chỗ khác cũng được, xem có ai rẻ hơn không. Con trai lớn vội giải thích,
Anh rất hài lòng cả giá lẫn vị trí. Chỉ là mua đất xây nhà là chuyện lớn, nên anh phải bàn với vợ. Hàng xóm nói, mong con trai lớn và vợ sớm quyết, rồi báo lại cho ông ấy. Đúng lúc họ đang nói chuyện, Soja hầm hầm đi tới. Cô ta nói, con trai lớn chưa đồng ý chưa lợi, thì không được mua mảnh đất này. Soja ngày càng quá quắt, còn chạy ra ngoài, ngăn con trai lớn mua đất xây nhà. Hàng xóm cũng bị dọa sợ. Ông ấy hỏi con trai lớn rốt cuộc đang làm gì vậy? Còn muốn mua đất không? Không mua thì rời khỏi đất của ông ấy ngay. Đừng đứng đây làm ầm lên. Con trai lớn bảo hàng xóm bớt giận. Hàng xóm bảo anh đưa người gây chuyện đi. Con trai lớn lại xin lỗi. Anh nói Soja chỉ đang làm loạn, mong hàng xóm đừng để bụng. Hàng xóm quay đi. Con trai lớn bảo ông bố chồng đi giải thích giúp. Còn anh và Lashima kéo Soja về. Có vẻ con trai lớn rất thích mảnh đất này. Anh thật sự muốn xây nhà ở đây. Nếu không, anh cũng chẳng phải kéo Soja ở đây làm gì. Hàng xóm quay lại nhắc con trai lớn, có gì thì về nhà giải quyết. Rồi ông ấy nói với Soja, đây là đất của ông ấy, không cho ai làm ầm ở đây. Soja vẫn la lối, không cho bán cho con trai lớn. Cô ta còn nói, con trai lớn không đủ tiền. Con trai lớn nghe vậy càng bực, anh vất vả mới tìm được đất rẻ, không thể để Soja phá hỏng. May mà hàng xóm can lại, chứ không khí còn căng hơn nữa. Hàng xóm nói với ông bố chồng, chuyện nhà các người, ông ấy không muốn xen vào, nhưng đừng làm ầm trên đất của ông ấy. Có gì thì về nhà giải quyết, không thì ông ấy sẽ không bán đất nữa. Ông bố chồng bảo hàng xóm bớt giận, mảnh đất này họ sẽ mua, vài hôm nữa sẽ qua ký giấy, bảo hàng xóm cứ về trước. Soja nghe ông bố chồng nói, đất đã chốt rồi, liền kéo con trai lớn đòi lợi lộc. Con trai lớn tát nhẹ cô ta một cái. Lashima cũng lên tiếng cảnh cáo. Lần này ông bố chồng không banh Soja, chắc vì có hàng xóm đứng đó. Ông chỉ bảo Soja về nhà, nhưng Soja vẫn la lối, nói đất là do ông bố chồng tìm giúp, con trai lớn phải trả công cho ông. Ông bố chồng lại bảo Soja im đi, nói cô ta la om sòm thế này, không sợ xấu mặt à. Hàng xóm biết Soja là vợ của Abu, nên bảo con trai lớn đi gọi Abu tới kéo cô ta về. Con trai lớn nói, Soja đã ly hôn với Abu rồi, giờ cô ta bám anh, mà cô ta đang mất kiểm soát, anh cũng chịu. Hàng xóm cảnh cáo Soja, nếu còn làm ầm nữa, ông ấy sẽ gọi cảnh sát tới. Soja nói, cô ta chẳng sợ ai, bảo cứ gọi thử xem. Mảnh đất rẻ mà con trai lớn vất vả tìm được, bị Soja phá suýt hỏng hết. Hàng xóm nói thẳng với con trai lớn, mảnh đất này không bán nữa, bảo họ muốn làm gì thì tự làm. Rồi ông ấy quay đi, con trai lớn vẫn đuổi theo. Anh xin hàng xóm đừng giận, anh sẽ xử lý, ngày mai sẽ qua làm thủ tục, bảo hàng xóm cứ ở nhà chờ. Ổn thỏa với hàng xóm xong, con trai lớn quay lại tìm Soja, bảo có gì thì về nhà nói, đừng làm ầm ở chỗ người ta. Soja không chịu đi, cô ta nói, nếu con trai lớn không chia phần cho ông bố chồng, thì cô ta sẽ qua nhà hàng xóm phá, không cho bán đất cho con trai lớn. Con trai lớn nghe vậy, thì nói cứ thử đi, cứ qua đó làm ầm xem sao, xem hàng xóm có gọi cảnh sát tới không, để đưa cô ta đi. Soja thấy con trai lớn bỏ đi không thèm để ý, lại ném đá về phía anh, còn nói kiểu gì cũng phải bắt anh chia tiền, nhất định phải đưa ông bố chồng phần nào đó, nếu con trai lớn không đưa, thì cô ta sẽ làm khó Lashima. Nói xong lại tiếp tục ném đá. Soja đúng kiểu chỉ dám làm ầm trong nhà, nói đi phá nhà hàng xóm mà có dám đâu, sao không đi luôn. Nói cho cùng, vì hàng xóm chẳng xem cô ta ra gì, nếu Soja thật sự qua đó làm loạn, thì chắc đã bị cảnh sát đưa đi rồi, nên cô ta chỉ dám quậy ở nhà, vì có ông bố chồng che chở. Nếu cô ta chịu thiệt, ông bố chồng cũng sẽ không để yên cho con trai lớn. Ông bố chồng kéo Soja về nhà, con trai lớn bảo ông bố chồng đi cùng anh qua xin lỗi hàng xóm. Ông bố chồng lúc này mới buông Soja ra. Soja nghe con trai lớn nói vậy, liền quay lại nói với ông bố chồng, nếu ông dám đi cùng con trai lớn gặp hàng xóm, thì cô ta sẽ không pha trà cho ông nữa. Ông bố chồng lại giục Soja mau về đi, vì sợ lại xảy ra chuyện nữa. Nhà này đúng là dối thật, cãi nhau ầm ĩ ngay ngoài cửa, không sợ hàng xóm nhìn thấy, mà cũng chẳng biết ngại gì luôn.